trà ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi cha già dâu và còn nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào có phải trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh lùng, và cha nằm ôm con sưởi ấm những cánh dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ. Con ơi chớ bao giờ dối gian, nghèo thì cho rách, rách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dâu và còn nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh, và cha nằm ôm con sưởi ấm những cánh dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ. Con ơi chớ bao giờ dối gian, nghèo thì cho rách, rách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dâu, những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dâu yêu, những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha...
cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa, dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lũ thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Lời cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây, tình thương nơi cha như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thái sơn muôn trùng, lai láng vi như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vô về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa cời, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa, dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lũ thơm trên đồng, cũng chẳng hề đền đáp tình cha. Cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây, tình thương nơi cha như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thái sơn muôn trùng, lai láng vi như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vô về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa khơi, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa, dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết thơm trên đồng, cũng chẳng hề đền đáp tình cha. Lời cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây, tình thương nơi cha như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thái sơn muôn trùng, lai láng vi như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vỗ về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa khơi, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con
ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên Thank you.
Nam mô Hương Cúng Dường Thập Phương Phật, Nam mô Hương Cúng Dường Thập Phương Pháp, Nam mô Hương Cúng Dường Thập Thời Việt Nam Quốc Hồ Chí Minh Thành Phố Đệ Thất Quận Tân Phú Phường Nguyện Hữu Thập Lộ Âm Âm Nam Ma Tổ Gia Tâm lễ ba điều bốn bài kiên vì toàn thể gia đình lớn nhỏ hiếu nam nguyện phú hữu nguyện minh hùng nguyện minh dung nguyện minh vũ hiếu hồng trần thì tiết nguyệt phan tiết hoa mai nguyên thị ngọc bích đô thị Thiếu nữ Nguyễn Thị Huệ Nguyễn Thị Nữ Dung Nguyễn Thị Lệ Hoa Nghĩa Tế Nguyễn Văn Quốc Nguyễn Quốc Hội Phan Văn Thái Đế Minh Tâm Nội Tôn Hoa Nguyễn Ngọc Vợ Nguyện ơn linh trưởng thừa công đức trực vãng tây phương siêu uy tịnh độ phổ độ trì chuông môn ta gia tăng chủ chúng tăng nghiệp qua nạn cõi tập bình tai áp tiêu trừ mạng nguyện tâm thiết tường như ý pháp Phật thân tâm tịnh độ lưu ly Phật vô như mang nguyệt thi Phật tại thế gian thường cư có Phật tâm vô sơ bất từ bi chư tâm đành lễ thần thập phương tiên pháp giới hòa hiện vị la nhất thiết chư tâm đành lễ thần thập phương tiên pháp giới hòa hiện vị la nhất thiết tôn pháp No.
Tử giờ ba cộng đức thủy tự thiên chân. Tiền tệ chung sanh nghiệp cấu trần biến nhập tỳ lỗ hoa tạng giới. Cơ trùng vô sự bất siêu luân thủy bất tệ thủy diệu cực pháp thân trần bất nhiễm trần phản tác tự kỳ. Quyên trừ nổi ngoại đàn địch đàn tràng. Khô mộc tác dương xuân khiết kế bàn như thành tịnh đồ. Sở vị đạo nội ngoại trung gian vô trước quê thanh phạm. Ô hiền tổng thanh lương vô tác liệu đầu cam lô thủy đăng linh nhất đích điển thập phương linh chuyên cầu được nghiệp qua nạn khỏi xuất nhập an tâm sai thánh lương thủy nguyện cầu cho hương linh trường thừa công đức trực vãng tây phương siêu quy tình đồn gia hữu đại bi tây quế thịnh chu nhập mạch chân ngôn cần đương trì tùng
Oh,
thì thiếu một và một cái cửa vào. Đi mãi mà ai đã đến nhà, muốn qua ba đường cùng sâu nẻo, hãy mau niệm Phật gì
làm yên ngựa cho cô. Một nắng hai mưa, gia đình cha gánh hai vai, cho mẹ cho cô, cho cả cuộc đời. Con nhớ xưa cha thường đưa con đến lớp, cha dạy cho con tiên là học lễ, hậu là học văn. Ngồi suốt đêm thâu những lần con ốm con đau, thương mẹ thương con nhân nghĩa là lẽ sống đời cha. Cha là vầng thái dương rọi cho con bước đường tương lai, cha là ngọn núi cao che bao bùng sương gió đời con. Tấm lòng những ai cha là một tấm gương trong sáng dù năm tháng tàn phai, theo ngày tháng trôi lưng cha còng mắt kém tay run, cha còng trên lưng bao nhọc nhằn mưa nắng cuộc đời. Năm tháng dài nuôi nâng đời con. Ah.
nhân nên an thế nhân nguyện năng điều thượng họ cầu học nhân bề bạn tấn hầu công nhân nhân hoàng ngũ nguyện nghi về điện nào chốn trần gian hoa sen chưa hiện Thank you.
mi kinh hoài tam bảo bồi hằng bồ sanh tử hưởng muôn niết bàn nhờ chúng sanh nào ở nơi phòng pháp gì la tiên lành ban mốt xài lòng một nhóm nước mồ hôn cảm quanh cùng đứng mầm quan tưởng bồ kinh ngài địa tam bố tam rằng ấy thấy thì thấy ta hồ trợ đêm trôi qua lòng vẫn nhớ hoài về cha bao năm nhọc nhằn gian nan hy sinh suốt đời cho đàn con cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con sống sao nghĩa tình trước sau lúc con ốm đau người đêm trắng đêm mắt sâu thầm cuồng chăm lo ngày tháng thơ dài bên mắt
mái tranh nghèo đầy tình thương. Nhớ hoài hình bóng cha già cho con coi ấm đêm thương đêm. Bóng cha già nay đã quá xa về cuối nẻo đời. Mất cha rồi con mới hiểu không đau thương nào xót xa hơn. Những ân tình con không biết sao để viết thành. Lại một đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan. Nam mô Trung Thiên Giáo Chủ Điều Ngự Vốn Thư Thích Ca Mâu Ni Phật Bằng Tát Đại Chứng Minh Ở Kim kính thành tâm nguyện cầu hồng an tâm bảo thiện từ gia hộ chứng minh chứng giám đệ tử chúng con nguyện đem công đức cội hương phụng di cầu hương linh phật tử thọ tam quy giới pháp dân an bình an thế dân nguyện văn kêu ở tại dương chín mươi một năm đại nạn tứ này nguyện cầu hướng lên ơn nhờ Phật lực hướng lên ơn nhờ pháp lực trưởng thừa công đức trở lại thành tiền tử gia nhân kinh tính pháp siêu thanh tịnh độ. Nam mô cầu chứng minh sư Bồ Tát. Nam mô cầu chứng minh sư Bồ Tát. Nam mô cầu chứng minh sư Bồ Tát. Đệ tử chúng con nhất tâm đầu thành đảnh lễ Nam mô Tạng Ngữ Không biết pháp giới hoa hiền vị lai tôn Phật. Đệ tử chúng con nhất tâm đầu thành đảnh lễ Nam mô Tạng Ngữ Không biến pháp giới hoa hiền vị lai cho tự vị thân tâm. Ba nam mô đà đà cánh kỳ khe đi ma ha bằng đà sa bế tát ba ta đầu du bằng na thề dựng mắt ba tát đa na ba ba già ba phạt phạt đầu đa ca sa lời bằng sa phạt sa nguyện thị ngọc bích nguyễn thị thanh tàu nguyện thánh cường nguyễn thị nguyện đa na nguyễn hoàng phúc lê văn dụng lý công toàn lê thị hồng thắm tái chùa long hoa cặp gì đảo tràng hồ niệm phật tử lai đảo tại bàn thị
tự gia tu nhà công chú ở gia lộ hẻm 103 gia cư ở Nguyễn Thị Tập ba phường địa tàng quận mấy đốt đến tâm mương cầu nguyện cầu siêu hung dị chương linh Phật tử tỏ tam quy giới pháp danh minh an thế danh nguyện văn kiếu tại dương tràng 91 năm đại nạn tứ ư 1811 mẫu tức yên nguyện cầu chư pháp chư đại bồ tát chư hiền tịnh tăng long thiên long thần hộ pháp vô giới và làm tinh chúng hiện từ cảm ơn chứng minh pháp ngọc hào quang gia hộ tiếp độ chân linh phụ ông tỏ tam quy giới pháp danh minh an thế gian miễn bằng kiếm từ tự công đức trở lại bạn tiền dẫn kinh tính pháp siêu thanh tình độ gia hộ các con các giới tứ nguyện năm siêu dương thành này là thành pháp giới chúng sanh tề thành phật đạo
được là ba. Năm dài tháng ròng gian nan nuôi đàn con khôn lớn nên người. Ân tình sâu đậm mẹ cha thương con vô bệnh vô bờ. Công cha như núi cao vời, nghĩa mẹ như nước biển khơi dào. Nhớ những đêm lành giá cha ôm con sưởi ấm trong lòng. Nhớ những ngày con ốm đau, mẹ thương con thức trắng đêm thơ. Nay con về đây bao năm ngược xuôi bốn ba thăm lại mẹ cha. Con quỳ con lại mẹ cha, ơn cha nghĩa mẹ con đền được là ba. Bây giờ con đã về đây, nhưng mẹ cha nơi chính suối chân mây. Ơn sâu nghĩa nặng là đây. Yeah.
mái sơn cao vào tầng, ngoài tí cương quyết mà lòng thương mến. Ơn cha như đuốc cao soi trên đường, đuốc soi tâm hồn dắt con tìm hướng. Ơn cha như bóng cây xanh trên ngàn, tình cha tha thiết lòng cha âu yếm. Ơn cha như mái hiên che nắng trường, gió mưa xa gần nắng mưa không sơn. Nào những khi còn buồn, người đến bên vô vẻ, bàn tay xoa trên mái tóc mến thương. Cha khuyên con trong những khi sai lầm, thì còn bàn tay cương quyết nào hơn. Ơn cha như nắng soi trên cuộc đời, người cho ánh sáng, người cho lẽ sống. Ơn cha hai tiếng yêu thương vô vàn sẽ không phai tàn với bao năm trường. Nào những khi còn buồn, người đến bên vô vẻ, bàn tay xoa trên mái tóc mến thương. Đôi lúc cha khuyên con trong những khi sai lầm, thì còn bàn tay cương quyết nào hơn. Ơn cha như nắng soi trên cuộc đời, người cho ánh sáng, người cho lẽ sống. Ơn cha hai tiếng thương yêu vô vàn sẽ không phai tàn với bao năm trường. Thank you.
Thank you.